Nữ chính Hanai là một họa sĩ manga rất bận rộn. Hôm đó cô đến nhà xuất bản, đưa bản thảo cho biên tập, nhưng lại bị chê la. Chuyện của cô lấy chủ đề là thiếu nữ yêu đương, nhưng mà ngoài đời thì cô ấy chả có kinh nghiệm yêu đương gì cả. Thế nên mấy thứ cô ấy vẽ ra đều là ảo tưởng, nhìn chả hợp lý chút nào. Thế nên biên tập bảo cô về mà tập yêu đi, thì mới có linh cảm được, xây dựng cốt truyện cho nó hợp lý. Lúc sau trên đường rời khỏi đó, Hanai cứ suy nghĩ xem làm thế nào mới tìm được người yêu. Cô cũng muốn hẹn hò mà nhưng cô bận quá, thời gian đâu ra chứ. Hơn nữa ngày nào cũng bận rù hết cả đầu, ăn mặc thì lôi thôi, chắc là không có ai nhìn chúng cô đâu. Đến bản thân cô còn không dám nhìn ở trong gương nữa là cô quyết định đến tiệm làm tóc gần đó, sửa lại kiểu tóc. Mấy ngày không gội rồi hơi bết tẹo. Vội gì thì vội, ít nhất cũng phải để bản thân trông sạch sẽ tí chứ, tâm trạng mới tốt lên được. Nhưng em giai lễ tân ở đó lại nói bọn họ chỉ tiếp khách đã hẹn trước. Kết quả vừa rồi mồm đã bị vả mặt, bởi vì nhà tạo mẫu tóc kiêm nam chính xuất hiện. Cậu ấy lập tức nói, chị gái có tiền là được, đừng đi, em rảnh lắm. Chị xem ở khoảng cách gần thế này, có thấy đẹp trai không? Hợp làm cắt tóc cho chị chứ? Hợp thì để em cắt tóc cho chị kiếm ít tiền nhé. Nhưng trước hết phải nhìn mặt chị cái đã, xem hợp với tóc nào đã chứ. Tha thứ cho tôi vì đẹp trai quá nên làm gì cũng không bị coi là bất lịch sự nhé. Cởi kính của cậu ra trước nào, sau đó thì vuốt tóc chị ra đằng sau, thế này thì nhìn mới rõ. Mà bị soái ca nhìn ở khoảng cách gần thế này, tim Hanai đập cứ phải gọi là đập thình thịch. Con mẹ cậu mà xấu xem, cứ động chạm cô như thế này thì đảm bảo tháng này cậu không mất tiền thuê nhà nữa, mà vào tù luôn nhé. À không, nữ chính chỉ nhẹ nhàng nói, đành nhờ anh cắt cho cô một kiểu gọn gàng là được. Sau đó thì cậu ấy cạo chọc đảm bảo gọn gàng đến sáng bóng luôn nhé. Có giỏi thì mấy người diễn kiểu này đi. Đáng tiếc là không, Kido giúp Hanai làm một kiểu tóc đơn giản, trông không khác gì lúc trước khi cắt. Sau đó thì vừa cắt vừa bắt chuyện với Hanai ngủ gật, hỏi cô có phải bận đến mức không ngủ được không, đúng là vất vả. Hanai vừa nghe lập tức nói lại, chỉ có làm việc chăm chỉ mới có thành quả được. Sau đó thì cô ngủ gật mất. Úi, không phải cô vừa mới chợp mắt thôi ư? Sao lại cắt xong rồi còn trang điểm cho cô nữa là sao? Cắt tóc tặng trang điểm, mua một tặng một à? Thấy con gái người ta ngủ là cậu thích làm gì thì làm à? Nếu không phải tại cậu đẹp trai, bà đây đã xử chết cậu rồi. À không phải, nữ chính chỉ bảo oa siêu quá, cậu thật tốt bụng các thứ. Rồi cảm ơn cậu. Hanai vừa định đi về, hẹn cậu lần sau nhé.